lại với Lisa Channel. Và hôm nay chị có một tiệm bánh cá rất là dễ thương muốn giới thiệu với các em nè. Chúng ta có các loại kem, các loại nhân và cả một túi giấy để đựng bánh. Và đây chính là một cái máy nướng bánh nha. Đây chính là những cái bánh cá nè. Và đương nhiên không thể nào thiếu đó chính là cô đầu bếp xinh đẹp của chúng ta nè. Và đây là những khách hàng của chúng ta ngày hôm nay. Chúng ta sẽ đón tiếp lần lượt 3 vị khách hàng vô quán một lúc nhé. Và bây giờ thì chị sẽ bắt đầu nướng bánh cho các bạn nhỏ đấy nhé. Đầu tiên chị sẽ thêm bột vào trong khuôn bánh trước nè. Và sau đó thì chị sẽ xoay vòng thật là nhiều vòng để nướng cái bánh cá của mình lên nhé. Và sau khi kiểm tra bánh nướng đã chín rồi nè, chị sẽ thêm kem vô nhé. Chị sẽ thêm một loại kem nè, kem vị matcha nè. Phủ một ít nước sốt lên trên. Đây có thêm quả cà dâu nữa nè. Và dành cho bạn đầu tiên nhé. Bạn thứ hai nào? Bạn thứ hai thì muốn ăn 2 loại kem. Vậy nên chị sẽ cho bạn ăn một loại kem dâu và một kem sô-cô-la. Và đương nhiên là sẽ phủ sô-cô-la lên nhé. Và đây là phần của bạn nha. Và bạn thứ ba muốn 3 loại kem luôn. Chúng ta sẽ set cho bạn 3 loại kem vị vani, vị matcha và vị dâu. Và thêm một lớp sốt lên nữa nè. Có cả bánh quy nữa nè. Rất là ngon đúng không nè? Đây là phần ăn của 3 bạn. Và bây giờ như mọi lần chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm tiệm bánh cá này nhé. Rất là đơn giản thôi nè. Các em hãy cùng xem tiếp video nha.
Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.